Vùng ngoại ô tôi có căn nhà tranh, tuy bé nhưng thật xinh, tháng ngày sống riêng một mình. Nhà gần bên em sống trong giàu sang, quen gấm nhung đại trang, đi về xe đón đưa. Đêm đêm dưới ánh trăng vàng, tôi với cây đàn ngậm thầm thở than, và cô nàng bên sớm mỗi lúc lên đèn sang nhà làm quen. Tôi ca không hay, tôi đàn nghe cũng dở, nhưng nàng khen nhiều và thật nhiều, làm tôi thấy trong tâm tư xôn xao như lời âu yếm mặn nồng của đôi lứa yêu nhau. 2 năm trôi qua nhưng tình không dám ngỏ, tôi sợ thân mình là bọt bèo, làm sao ước giữa thuyền tơ mai sau. Tôi sợ ngàn trái làm phần đời chua xót thương đau. Rồi một hôm tôi quyết đi thật xa, tôi cố quên người ta nhưng hình bóng trong xa mờ. Nhờ thời gian phương thuốc hay thần tiên, chỉ cách đôi tình duyên nên người xưa đã quên. Hôm nay đón cánh thiết hồng, em báo tin mừng lấy chồng giàu sang, đời em nhiều may mắn. Có nhớ anh nhạc sĩ nghèo này không?